Dụng cụ cần thiết. Đèn khò ga mini, hoặc dùng đèn Bunsen. Một chiếc kìm. Pipette Pasteur thủy tinh, còn gọi là ống hút nhỏ giọt. Tạo mao quản cỡ vừa. Hơ pipette lên ngọn lửa. Vừa hơ vừa xoay để pipette nóng đều. Sau khi thủy tinh đã nóng đỏ và mềm ra, dùng kìm cặp lấy đầu pipette và kéo giãn ra từ từ. Lưu ý, không được kéo giãn trên ngọn lửa mà phải đưa ra ngoài ngọn lửa mới kéo. Kéo căng và đừng nhả kìm ra vội. Chỉ nhả kìm ra khi thủy tinh đã nguội. Ta đã được một ống mao quản cỡ vừa. Tạo mao quản cỡ nhỏ. Điểm khác biệt so với lúc trước là ta kéo giãn thật nhanh. Kéo càng dài thì đường kính mao quản càng nhỏ. Xin nhắc lại, kéo căng và chỉ nhả kìm sau khi thủy tinh nguội. Được rồi đấy. Kéo giãn dài ra thật nhanh. Để nguội một lúc mới nhả kìm ra. Và đây là thành quả đạt được. Kiểm tra. Tất cả hoạt động rất tốt. Chúc các bạn thành công.